My name is Phạm Diễm Hương, and today is Tuesday, March 1st, year 2011. Today I'm going to interview Miss Hoàng Thị Tú Trung at the Saigon Houston radio station at Houston, Texas. And it is a part of the Vietnamese American Heritage Foundation 500 Oral History Project. Thưa chị Hoàng Tú Trung, ngày hôm nay Diễm Hương xin được phép đại diện cho các anh chị ở trong Hội Bảo tồn Văn hóa và Lịch sử của người Mỹ gốc Việt để phỏng vấn chị về thời thơ ấu của chị, cá nhân chị cũng như là của đại gia đình. Rồi sau đó sẽ xin chị chia sẻ về cái văn hóa truyền thống của người Việt Nam từ ở trong nước ra tới hải ngoại. Và cái phần kế tiếp cũng khá là quan trọng, đó là liên quan đến chiến tranh Việt Nam. Chiến tranh đã ảnh hưởng đến cá nhân chị cũng như là đại gia đình của chị như thế nào, và có thể xin cái cảm nghĩ của chị về cái cuộc di cư năm 54, rồi Tết Mậu Thân, rồi ngày 30 tháng 4, hoặc là những triều đại của nền đệ nhất Cộng hòa cũng như nền đệ nhị Cộng hòa. Một số những cái suy nghĩ của chị về tình hình chính trị xã hội tại miền Nam Việt Nam trước năm 1975. Kế đó sẽ là cái cuộc di tản 30 tháng 4 năm 75. Thì và cái cơ duyên nào đã đưa chị đến Hoa Kỳ, và sau cùng là cái đời sống ở tại Hoa Kỳ. Thì trước hết xin chị cho biết tên họ, năm sinh cũng như là nơi mà chị đã được sinh ra. Dạ thưa, tôi sinh ra vào ngày 19 tháng 8 năm 1941 tại tỉnh Bắc Giang, miền Bắc. Dạ, thưa, tới bây giờ thì chị còn nhớ gì về Bắc Giang hay không, và xin chị có thể chia sẻ về quê hương Bắc Giang của chị. Dạ, lúc đó thì tôi cứ nhớ là cái căn nhà của bố mẹ tôi là một căn nhà ở mặt tiền mà có một cái cây xanh. Tôi rất là yêu cái hoa vàng, có hoa vàng, và bà nội tôi hay mắc võng cho tôi nằm tựa ở cái cây đó và một đầu vào cái cửa sổ. Chắc là cũng tôi chỉ nhớ một cách mơ hồ như vậy. Rồi sau đó là loạn lạc thì gia đình tôi phải tản cư, lúc đó kêu là tản cư, lên trên miền gần Lạng Sơn hơn, chưa tới Lạng Sơn, nhưng mà ở trên đó thì tôi đi theo. Lúc đó là tôi phải theo mẹ tôi. Tôi còn bé lắm mà tôi phải đi bộ, mà mẹ tôi thì gánh một bên là một người em gái của tôi, lúc đó có hai chị em thôi, và một bên kia là một thúng những quần áo rồi này kia nọ. Thì tới nửa đêm thì mới đến cái làng đó, tại vì tôi đi chậm quá, tôi mới có chừng 4-5 tuổi, nhưng tôi đi không có được một chặng để mẹ tôi phải ngừng lại mà đợi tôi. Dạ. Thì tôi ở trên đó, tôi ở cái làng đó gọi là làng Mỹ Thái, xong rồi lại sang một cái làng nữa là cái làng Con Cá, làng Mỹ Thái. Tôi nhớ là tôi ở trong một cái nhà đó rất là dễ thương, có cái sân và có những cái lu để đựng nước để uống, rồi có bức tường, xong lại đi ra ngoài là một cái vườn của bà cụ. Tôi còn nhớ bà cụ đó, có mình bà cụ thôi, cụ cho gia đình tôi ở nhờ. Thì bên ngoài là một cái vườn cau và có trồng trầu không. Tôi cứ nhớ cái hình ảnh đó mãi trong đầu tôi vẫn yêu cái cây cau và những cái luống dây trầu mà leo lên cây cau như vậy. Tôi ở đó thì một thời gian trời lạnh đó thì tôi phải nằm ở trong cái ổ rơm, tại vì không có đủ mền, trời lạnh, miền Bắc nó lạnh lắm. Tôi nhớ cái ổ rơm. Và sau đó gia đình tôi lại dọn lên một cái làng nữa, kêu là làng Con Cá. Thì ở trên đó thì lạnh nhiều hơn, gần Lạng Sơn hơn, lạnh hơn. Và tôi đã bị ghẻ lở hết cùng hết người, vì không có xà bông. Cái thời gian nó rất là khổ. Cho đến khi mà tôi được 8-7 tuổi thì lại trở về. Về lúc đó kêu là về Tề đó. Về với lại lúc đó thì người Tây đóng ở bên kia sông Thương. Bên này sông Thương thì là tỉnh Bắc Giang, bên kia là Mỹ Độ, cái tỉnh nhỏ kêu là Mỹ Độ. Thì tôi theo bố mẹ tôi về ở bên Mỹ Độ được một thời gian ngắn, xong rồi chúng tôi trở về Hà Nội. Và tôi đi học ở Hà Nội
ở trường Hàm Long, tức là nhà thờ Hàm Long. Bây giờ vẫn còn nhà thờ đó, tôi học ở đó. Và đến năm 54 thì tôi di cư vào Nam, theo bố mẹ tôi vào Nam. Nhưng mà cái năm 54 đó thì cái chuyến đi đó thấy là không chưa biết buồn, chỉ biết có đầy đủ bố mẹ anh em, thì cũng là lếch thếch vào trong miền Nam. Nhưng vào đến trong miền Nam rồi thì mẹ tôi có vài người con của bà cô ruột, tức là anh em cô cậu ruột với mẹ tôi. Thành ra tôi cũng không có phải ở trong cái trại định cư ở Sài Gòn là bao lâu cả. Về được đón về trong những nhà bà con, vâng, ở đó. Rồi cái tuổi thơ của tôi là lớn lên tôi học ở Nguyễn Bá Tòng. Tôi có định cư một thời gian ngắn ở Phước Lý, tức là Long Thành. Rồi sau đó rồi trở ra Sài Gòn, và chúng tôi ở Sài Gòn cho đến khi mà năm 75 là di cư sang bên Hoa Kỳ. Chắc là chút xíu nữa chúng ta sẽ trở lại cái giai đoạn di cư vào Nam và như thế nào. Cái thời gian mà ở Hà Nội mà chị học tiểu học ở nhà thờ Hàm Long đó, chị có những người bạn nhỏ nào thân thiết hoặc những cái trò chơi nào từ ngày đó mà chị vẫn còn nhớ? Tôi thích lắm. Lúc đó là tôi hay chơi cái chơi lò cò đó chị ha, rồi chơi ô quan bằng sỏi, chơi lò cò ở sân nhà thờ. Tôi còn nhớ là rồi chơi chuyền, rồi với cái hột na đó chị, rồi chơi khế đung, bé bé khế đung rồi đồng chạm vậy đó, xem đại khái vậy. Mà cái hồi mà bé nữa thì là đi về nhà quê là tôi cứ phải nặn những cái đất sét đó thì chị, thành những cái chén hoặc là cái đĩa hay cái nồi, chứ giống như bây giờ mà tụi trẻ bây giờ nó chơi cái Play-Doh, nó có cái giống như vậy nhưng mà nó sướng quá, nó đủ màu. Còn lúc đó thì tôi chỉ có đất sét thôi, nên cái tuổi thơ của tôi cũng ở nhà quê cũng chỉ có mấy cái trò chơi đó, hoặc nhảy dây, rồi là trồng hoa trồng nụ, rồi kê chân lên rồi nhảy qua nhảy lại, vâng. Có mấy cái trò chơi đơn giản như vậy thôi. Thưa chị vừa mới nhắc đến chị có nặn những cái tượng bằng đất sét. Ngay bây giờ chị có phải là một họa sĩ không, hay là một điêu khắc gia? Dạ thưa, tôi không phải là một họa sĩ mà cũng không phải là điêu khắc gia, nhưng mà lúc đó thì cứ không có đồ chơi thì nặn những cái đó để mà nhưng mà lúc bé tôi cũng rất là thích. Tôi nhớ là tôi ở bên cạnh một cái gia đình đó thì họ làm những cái tôi biết họ sao họ nhào bằng cái bột chín đó thưa chị, tôi cũng nhớ mang máng như vậy. Và cái bột đó họ làm sao nó dẻo, rồi họ pha màu, rồi họ nặn thành những cái con gà hay con vịt đó. Thì tôi cũng thích sang bên đó, tôi không biết rằng làm nhiều nhưng mà chắc là tôi cũng gánh được mấy cái cánh mà chắc là họ cho tôi chơi như vậy thôi, chứ chắc tôi làm không có đẹp để cho họ bán, vì lúc đó cũng còn bé quá. Dạ. Chị có bao nhiêu anh chị em ở trong gia đình? Dạ tôi có 5 chị em gái và 2 em trai. Gia đình tôi cũng lạc mất một người lúc di cư năm 84 phải không? Hay lúc đó khoảng năm 1950. Dạ, thì lạc mất một người. Đến khi sang đến đây mới tìm lại được, thì tìm lại được cái năm đó là tôi nghĩ khoảng chừng độ 7-8 năm nay, khoảng chừng đó rồi. Tức là từ năm 50. Dạ vâng, tức là rồi qua hết cả cái thời kỳ 21 năm ở miền Nam, và tới khi qua định cư tại Hoa Kỳ chị mới tìm lại được. Dạ vâng. Đó là một người em trai hay em gái? Một người em gái. Em gái. Dạ. Thế thì cái ngày cái năm 54 đó thì cả gia đình chị đi vào trong Nam hết hay là có ai ở lại? Dạ, năm 54 thì bố mẹ tôi với lại tất cả các em tôi vào hết. Nhưng mà có dì ruột tôi thì ở lại. Riêng gia đình tôi thì vào thì lúc đó tôi chỉ biết là như vậy thôi. Chị là chị cả trong gia đình phải không? Dạ, thưa vâng. Dạ. Thưa chị, là một chị cả trong gia đình mà theo truyền thống của người Việt Nam thì con gái ở trong nhà là phải làm rất là nhiều việc, từ nấu nướng chăm sóc các em. Thì chị có nhớ được những món ăn nào mà thân mẫu của chị đã từng nấu và chị đã học được những món ăn đó? Dạ, mẹ tôi thường hay làm tiết canh vịt. Rồi tôi biết làm tiết canh vịt từ khi mà tôi 12 tuổi. Tôi biết cũng nấu nướng những cái món thường nhất là món của người Bắc đó. Vâng, thì cũng biết kho thịt, rồi biết kho cá, rồi xào rồi nấu này kia.
cũng làm bánh, đại khái vậy. Trong những ngày giỗ Tết thì chị có phải là cái người chính để mà lo dọn bàn thờ, mua hoa quả để cúng kiến, hay là chị là người nấu chính? Dạ thưa, thường là mẹ tôi vẫn là người nấu chính, bởi vì hình như là mẹ tôi cũng không có tin cậy các con, cho nên là thường là mẹ tôi là nấu chính, chúng tôi chỉ phụ thôi. Vâng, rồi tỉa bông, tỉa mấy cái loại củ như vậy. Vâng. Dạ. Thưa, từ sau năm 1954 cả gia đình chị đã dọn vào trong Nam, mà như chị có cho biết thì cũng không có ở những cái khu mà tạm cư lâu. Chị đã được ra với gia đình, người thân. Thì sau đó thì chị đi học trường trường võ trường trường Võ Ba Tòng, Nguyễn Ba Tòng. Nguyễn Ba Tòng. Thì chị đã học từ lớp đệ thất cho tới đệ nhất luôn hay sao? Tôi ra đó thì học lớp đệ ngũ. Đệ ngũ. Vâng, đệ ngũ, đệ tứ, đệ tam, đệ nhị. Ở đó. Dạ. Rồi còn đệ nhất? Đệ nhất thì tôi bị trượt tú tài 1. Trượt tú tài 1. Và dạ. Vâng, dạ. Rồi chị có tiếp tục học ở đó hay là qua trường khác? Sau đó tôi lập gia đình. Tôi đi dạy học. Vâng. Và tôi lập gia đình. Sau khi lập gia đình rồi thì cứ đi, đa số là cái thời gian tôi đi theo nhà tôi ở trong những cái quân đội thì vâng. đi theo. Dạ. Chị có thể cho biết cái thời mà còn là học sinh trung học nó có những cái kỷ niệm gì đáng nhớ với các bạn ở trong lớp? Và trường của chị thì trường của nữ không phải mà, hay là có nam có nữ? Dạ vâng. Tôi học ở bên này là bên trường nữ. Bên nam sinh họ học ở bên kia. Vâng. Có những kỷ niệm gì đáng nhớ không? Chị có cái gì mà không có quên được không? Có những người bạn gái, nhiều khi tụi mình là con gái cũng phá nghịch lắm. Dạ. Thật ra thì hồi tôi đi học thì tôi cũng hiền lành, cũng không có phá phách lắm, nhưng mà cũng thỉnh thoảng cũng có góp mặt trong những cái buổi văn nghệ. Ngồi bên cạnh tôi thì có hai bà sơ cùng ghế với cái bàn tôi thì có 4 người, thì tôi ngồi chung với hai bà sơ và một cô bạn nữa. Thì cô bạn ngồi sát tôi thì lại là em con chú của nhà tôi. Đó là cái lý do, cũng là một cái nhịp cầu cho tôi quen nhà tôi. Nhân đây thì chị có thể kể lại cái khoảng thời gian rất là thơ mộng đó. Dạ, lúc đó thì tôi cũng thật ra ở trong trường thì tôi không có những cái buổi mà văn nghệ trong trường, nhưng mà ba tôi thì lúc đó với ở trong một cái nhóm gọi là một cái hội kêu là phụ huynh, học sinh và sinh viên, thì có cả phụ huynh nữa. Đó là lý do mà tôi được đi theo, chứ không có, nếu mà chỉ có sinh viên hay học sinh không thì chắc là tôi không được đi. Có ba tôi ở trong đó, cho nên là ở trong cái hội đó thì lúc đó là cũng có nhiều những cái sinh hoạt văn nghệ. Ví dụ như là có cha Ngô Duy Linh, thì lúc đó ngài về, ngài có cái ban đại hợp xướng đầu tiên của ngài, thì đó là tôi cũng là ở trong cái ca đoàn của ngài đầu tiên. Và cha Ngô Duy Linh với ông Hải Linh thì cũng là bạn thân. Thì tôi ở đó thì tôi cũng có theo học với ngài một ít nhạc, và ở trong cái ban hợp xướng, đại hợp xướng của ngài một thời gian. Rồi cũng có những cái đóng những cái vở kịch, ví dụ như là Hận Nam Quan hoặc là Mài một lưỡi gươm. Đó là những cái vở kịch có cái tính cách là yêu nước. Thì tôi có, hoặc là Chinh Phụ Ngâm, thì tôi có đóng một số những cái Hòn Vọng Phô chẳng hạn, với những cái hoạt cảnh như vậy. Vâng. Dạ. Thưa chị, ở tại miền Bắc đó, khi mà di cư vào Nam thì cả đại gia đình, bà con thân thuộc, cô bác chú dì cũng như là cư dân của chị đều vào được, hay là còn ở kẹt lại miền Bắc? Thưa chị, họ hàng ở bên của bố tôi thì lại ở Bắc Giang. Khi mà tôi đi ra Hà Nội thì chỉ có một mình gia đình tôi thôi. Nhưng mà ở Hà Nội thì có gia đình người dì ruột của tôi, nhưng mà dì ruột của tôi thì không ai đi cả. Thì nhà tôi chỉ biết là gia đình tôi vào. Nhưng mà vào đến Sài Gòn rồi thì có một số họ hàng cũng vô được, thì họ ở dưới Hố Nai, Biên Hòa đó. Thì có về sau này thì là gặp lại là tất cả những người con của bác ruột tôi, bên của bố tôi đó, thì là vào được hết. Các anh các chị vào được hết, cả bác dâu, bác trai thì mất, nhưng bác dâu cũng có vào được
hết cả. Vâng. Dạ. Như vậy thì cái sợi dây liên hệ gia đình, bà con dòng họ chị là chị cả trong gia đình, chị có giữ gìn hay là chị có thăm viếng những người bà con đó không? Dạ, chúng tôi Khi ở thường trong thăm Nam. viếng. Vâng. Dạ. Đến là Tết đến này, bà nội tôi thì ở với ba tôi. Thì bà nội tôi có 2 người con trai, thì bác cả tôi mất rồi thì là bà nội tôi ở với ba tôi cho đến khi mà cho nên Tết nào thì các anh chúng tôi cũng có lên Hố Nai lên thăm bác cả với các anh các chị trên đó, mà đồng thời thì các anh các chị với bác tôi cũng xuống như này Tết bà nội tôi với lại thăm viếng bà nội tôi. Rồi đó là những cái thời gian mà chúng tôi gặp nhau, có những rất là nhiều kỷ niệm. Nhưng mà tôi cũng gần gũi nhiều với lại người con út của bác tôi, tại vì anh ấy chỉ có hơn tôi có 2-3 tuổi. Lúc mà bác tôi mất thì ba tôi có nuôi anh một thời gian cho anh đi học ở Hà Nội, cho nên là tôi cũng rất là thân với anh, coi như là anh em ruột. Dạ. Thế thì về những người em ruột, em gái của chị có thân với một người nào không? Và có những cái kỷ niệm nào đáng nhớ không? Trong tất cả chị em gái của tôi thì tôi cũng thân với tất cả, nhưng mà có lẽ là cũng gần gũi với lại cái cô em gái út nhiều nhất, tại vì cái cô này cũng có nhiều những cái suy nghĩ hoặc là có những cái thích những công việc xã hội giống như tôi, nên tôi cũng gần gũi với cô hơn cả. Chị có thể cho biết nghề nghiệp của thân sinh của chị? Ba tôi thì lúc mà còn trẻ thì tôi thấy là ba tôi kể lại là ba tôi thích làm về những cái thầu, ví dụ thầu những cái con đường hoặc là thầu một cái con đê nào đó chẳng hạn như vậy, thì làm mướn những nhân công để mà làm việc. Rồi sau đó lúc mà khi mà Tây nó đến có Việt Minh thì Việt Minh bắt ba tôi phải đi, rồi mẹ tôi phải làm việc lấy để nuôi con. Cái thời gian đó là rất là khổ. Đến khi về Hà Nội thì ba tôi lại chạy xe đò. Thì tôi nhớ lúc ra chạy xe đò đường Hà Nội Hải Dương, Hà Nội Nam Định, Hà Nội Sơn Tây. Nhưng mà có một lần ba tôi bị mìn trên cái con đường chạy đến Nam Định, bị nổ mìn. Mà ba tôi thì lại không được gì, nhưng mà cái xe thì tôi nghe ba tôi kể là nó nổ mà nó bay 2 cái bánh xe sang hai bên, mà cái đầu xe thì nó tung lên cao rồi nó rớt xuống, thì ba tôi bị thương nhưng mà không có nặng. Nếu mà nổ thẳng lên thì chắc là ba tôi chết rồi. Tôi nhớ thời gian này là tôi cũng rất là cảm động với bà nội tôi. Sáng mà ba tôi đi thì không biết là chiều có về hay không. Lúc đó là gia đình chúng tôi là ở cái chỗ gọi là ô Cầu Giấy. Thì chiều cái là bà nội tôi cứ dẫn mấy chị em tôi ra đón ba tôi. Thì chắc là bà nội tôi cũng lo lắng lắm. Lúc đó thì chúng tôi cũng cảm được cái lo lắng của bà nội, nhưng mà cũng không có biết gì nhiều. Nhưng bây giờ nhớ lại thì thấy là cũng rất là thấy là đời sống của gia đình chúng tôi cũng có nhiều những cái gian nan vất vả. Dạ. Vâng, khi ở Hà Nội. Dạ. Ngay bây giờ thì song thân của chị vẫn còn mẹ tôi thì mất năm 1991. Khi năm 86 tôi có bảo lãnh bố mẹ tôi thì năm 86 cụ Giang này đến đây. Và đến đầu tháng Giêng năm 91 thì cụ mất. Tại vì lúc đó là tôi có một người em năm 75 thì tôi kẹt lại một cháu, cháu bị bại liệt, cho nên là tôi không thể mang cháu đi được. Thì tôi kẹt lại cho mẹ tôi. Và đồng thời thì tôi mang một người em trai út đi sang bên này với tôi. Thì người em trai út năm 91 thì là một sĩ quan quân y của Navy. Và lúc đó là phải đi cái trận ở Kuwait thì lái cả một cái hàng không mẫu hạm, và cậu là y sĩ trưởng của cái hàng không mẫu hạm đó. Thì đi sang bên Kuwait, thì đến cái ngày khi đổ bộ lên thì gia đình chúng tôi cũng không dám nói gì với mẹ tôi cả. Nhưng mà ra ngoài thì mẹ tôi nghe được cái tin đó, thì bà về bà bị đứt mạch máu não, mạch máu lên cao, đứt mạch máu não và bà mất vào 28 tháng Giêng năm 91. Dạ.
Trở lại với cái thời kỳ ở tại miền Nam Việt Nam, thì khi chị lấy chồng năm đệ nhị và sau đó thì chị sống như thế nào? Sau khi mà tôi không có đậu được cái bằng tốt tài 1 thì tôi đi dạy học. Thì một thời gian nữa tôi đi dạy học cho trường Cửu Long. Rồi về sau là ông cha xứ của tôi thì ông ấy muốn tôi về dạy cho trường của ông ấy. Thì tôi về tôi dạy cho trường của cha xứ. Cho đến khi tôi lập gia đình với nhà tôi, tức là trước khi lập gia đình thì tôi đi dạy học. Trong vòng bao lâu năm? Bao nhiêu Khoảng năm? chừng độ 3 năm. 3 năm. Thì sau đó tôi lập gia đình. Lập gia đình rồi thì tôi không có đi dạy học nữa. Một năm sau thì tôi có cháu đầu lòng. Trai hay gái? Là cháu trai. Và tôi đi theo nhà tôi lên Tây Ninh. Rồi đi theo ra ngoài Bồng Sơn tham quan, An Khê, rồi đi lên Kon Tum, rồi đi lên những cái trại ở biên phòng. Chị có thể chia sẻ cái tâm tình của một người vợ, của một người lính của quân lực Việt Nam Cộng Hòa trong cái thời gian đó, đi theo chồng cực nhọc như thế nào và giữ gìn hạnh phúc như thế nào, rồi con cái phải đi học rồi đổi trường như thế nào, khó khăn cũng như là cái vui. Thưa chị, tôi bây giờ tôi cũng thỉnh thoảng vẫn cũng nhắc lại với nhà tôi là chúng tôi cũng là rất may mắn sau cái cuộc chiến này chúng tôi vẫn còn có nhau. Thì cái khóa của anh thì cũng mới tổ chức là 70 năm tuổi đời và 50 năm tuổi lính. Thì những ai còn sống thì đó cũng là một cái điều rất là cảm tạ Thượng Đế là chúng tôi vẫn còn sống. Thì tôi cũng rất là thương nhà tôi, không có muốn ở xa, bởi vì nhà tôi một năm thì thường được đi phép có một lần thôi. Thành ra tôi cứ đi theo lên trên những cái tiền đồn trên đó. Anh ở binh chủng nào? Nhà tôi bên lực lượng đặc biệt, biệt kích dù đấy. Nghe biệt kích dù thì người ta nghe thì ta dễ hiểu hơn. Thì ví dụ như những cái trại gần như cách Tây Ninh khoảng chừng độ mười mấy 20 cây số thì tôi ở lại Tây Ninh. Nhưng mà những cái trại xa quá như ở cái vùng Kon Tum, như là ở Đắc Tô, Đắc Sang hoặc là Platoji, thì tôi đi theo nhà tôi ở trên đó thì xa quá, tôi phải ở trên trại luôn. Thường phải đón máy bay trực thăng từ Kon Tum mà lên mấy cái trại đó không có đường bộ tất cả những cái cầu bị cổng giật sập hết, cho nên là chị mang theo các cháu đi luôn. Tôi thường thì mang được một cháu thôi và tôi để ở nhà cho mẹ tôi. Thì lúc đó thì cháu thứ nhất ấy thì là coi như là cháu ngoại đầu tiên, cho nên là mẹ tôi nhất định là dành nuôi. Tôi muốn cho con tôi đi ghê lắm, nhưng mà mẹ tôi vẫn không, nhất định là từ khi sanh ra là bà cứ ôm và bà đòi nuôi vậy thôi. Thì tôi cũng ở chung với bố mẹ tôi, nhưng về sau thì tôi sanh cháu thứ hai thì tôi mang cháu thứ hai đi lên tiền đồn. Cháu thứ nhất vẫn ở nhà với bà ngoại rồi là đi học. Về sau đến năm 70 thì nhà tôi đã được đi về Sài Gòn. Mà những cái năm ở tiền đồn thì rất là nguy hiểm. Tôi mang bầu cháu thứ hai mà tôi vẫn ở tiền đồn, mà bác sĩ nói là 7 tháng phải đi về chứ không được ở lâu hơn, mà tôi ở đến 8 tháng. Thì đến khi lên máy bay, cái bụng này phải 8 tháng thì chứ không có thể nào mà 7 tháng được. Mà tôi cũng liều như vậy ở, mà cứ nghĩ ở trong lòng nếu mà bây giờ mà họ đánh, mà họ nhất định họ san bằng cái đồn thì chắc là không chạy đi đâu được, chắc chắn là chết rồi. Mà biết là nguy hiểm như vậy mà cũng cứ theo nhà tôi lên trên đó. Vậy thì tới năm 75 thì anh chị có tất cả mấy cháu? Dạ thưa, năm 75 là chúng tôi được tất cả là 5 cháu. Mấy trai mấy gái? Dạ, 2 trai và 3 gái. Thì cháu mà bị bại liệt là cháu gái. Nên cháu năm nay cháu bao nhiêu tuổi? Đó là cháu thứ mấy? Dạ cháu thứ 3 thưa chị. Đến tôi đi năm 75 thì mùng 4 tháng 8 năm 76. Cháu được bao nhiêu tuổi cháu lúc đó? Cháu được 6 tuổi. Và mất. Khi mà chị sau năm 1900, trong cái thời gian 1975 tháng 4 1975 chị ở đâu? Ở tại Sài Gòn.
Dạ vâng. Lúc đó thì mẹ tôi có mua một cái thuyền đánh cá, cái ghe đánh cá thì dài là 22 thước, tôi nghe vậy. Lúc tôi đi thì tôi đi từ ở Sài Gòn, bởi vì cái Long Thành nó mất trước khi chúng tôi có thể đi ra ngoài cấp được. Và tôi ở Sài Gòn, tôi chỉ biết mẹ tôi nói rằng một cái ghe như vậy thì có nước có gạo sẵn đó rồi. Cái đó là sau 30 tháng 4 phải không ạ? Chuẩn bị. Lúc đó thấy ở các nơi là chạy về, thì lúc đó là mẹ tôi đã mua một cái ghe như vậy để cho gia đình đi. Nhưng mà hầu hết anh chị em tôi ở Sài Gòn, chúng tôi có một cái nhà ở ngoài cấp, ở gần chỗ Bãi Dâu, thì mẹ tôi ở ngoài đó với lại cháu mà bị bại liệt thì ở ngoài đó cho nó mát mẻ để mẹ tôi trông nom. Ở Sài Gòn thì tôi cũng có buôn bán. Khi mà năm 1970 nhà tôi về Sài Gòn thì tôi có buôn bán thực phẩm gia súc, đồ ăn cho heo gà. Khi đó chị ở đâu? Ở đó tôi ở đường nào? Thưa chị, ở chỗ ngã tư Bảy Hiền. Thì lúc đó thì chúng tôi ở chỗ cái cư xá sĩ quan Chí Hòa. Cư xá sĩ quan Dù. Vâng, tức là cái đường mà đi ra Bà Quẹo đó thưa chị. Vâng. Gần đó cho tới ngày 30 tháng 4 năm 75 luôn. Dạ vâng. Thì tôi buôn bán ở đó. Từ năm 70. Dạ vâng. Rồi chị đã đi khỏi Việt Nam vào lúc nào? Thưa chị, khi mà tôi cũng thấy ồn ào quá thì cũng chạy đầu này đầu kia. Tôi có một chị bạn, chị cũng lanh lắm, tại vì tôi buôn bán cho nên tôi cũng không có quen biết nhiều. Nhưng mà chị bạn tôi thì chồng chị cũng cùng một khóa Đà Lạt với nhà tôi, thì chị quen ông đề đốc này, ông đề đốc kia, thì cũng đưa tôi đến rồi thì là để tìm đường đi. Thế nhưng mà lúc cái ngày cuối cùng 27, 28 rồi, mình tới nước họ đi hết rồi. Chị thấy nhà họ khóa cửa lại thôi. Thì lúc đó không biết làm sao thì chạy ra ngoài Tân Sơn Nhất. Tôi ở đó thì nằm la liệt ở đó rồi, cũng không có giấy để đi nữa. Thì cái vào đến đó không có giấy lên máy bay. Thì tôi mới nói nhà tôi là thôi ở chỗ này khổ quá, thôi đi về nhà. Thì tôi có nói nhà tôi rằng thôi ở nhà mà chết trên giường thôi, chứ còn mà nằm đây thế này mà con cái nhau nhóc mà nằm dưới đất như thế này, chờ không biết có được đi hay không. Thì đi về, chúng tôi đi về. Rồi đến khi mà lúc mà Việt Cộng đã đánh vào rồi mà đến chỗ Bà Quẹo rồi, thì cái đêm hôm đó pháo kích mà nhiều quá, thì cái đường dây của nhà tôi sáng ra thì bị đứt đường dây điện rồi, điện thoại rồi không có gọi được đâu. Thì chúng tôi mới chạy lên nhà của bố mẹ tôi ở chỗ gọi là cái chỗ đó gần cái cư xá sĩ quan Chí Hòa. Thì tôi chạy lên trên đó thì bỏ cái nhà ở dưới ngã tư Bảy Hiền này lên trên đó. Thì lên trên đó khi ngay cái điện thoại của ba tôi thì lại còn. Vâng. Thì người bạn của nhà tôi mới nói rằng bây giờ chạy ra chỗ Nhà Bè, thì ở Nhà Bè có cái tàu hải quân của bạn anh ấy, thì là hạm trưởng là bạn của anh ấy, thì chạy ra đó. Thì chúng tôi mới chạy lên nhà anh ấy, thì chạy ra ngoài Nhà Bè. Thì lúc đó thì cái tàu lớn đi mất rồi, thì chỉ còn có một cái ghe gọi là cái tàu nhỏ, tức là cái tuần giang, thì nó chỉ có 4 cái giường treo cho thủy thủ thôi. Thì xuống đó thì chờ đó, thì lúc đó là pháo kích và cái kho đạn của thành Tuy Hạ nó nổ ghê gớm lắm. Lúc đó thì chúng tôi nghĩ là cũng chết mất thôi, không nghĩ là có thể mà thoát khỏi được. Thì cái đêm hôm đó thì cái tuần giang, cái tàu tuần giang nhỏ đó, thì họ đi không có đèn, thì đi qua cái con sông đó rồi đi ra đến ngoài bờ biển, thì ra ở cái chỗ đó kêu là Vàm Láng, tôi nhớ là Vàm Láng, thì đậu đó một đêm rồi cũng không có liên lạc được với tàu lớn. Xong rồi đi thì lênh đênh, thì mới ra đến ngoài cửa biển thì sóng quá, thì tôi bị say sóng, không còn mệt quá. Rồi về sau cái đoàn thủy thủ đó, thì trên cái ghe đó lại có một người xuôi ra của gia đình ông Kiều, là anh ruột của ông Thiệu. Thì
tôi nghĩ là mấy mấy người lính chúng tôi đi thì không có mang được cái gì cả. Tôi nhớ là tôi chỉ xách theo một cái giỏ nó có mấy nắm cơm với lại ít nước uống, mẹ tôi xách ra đó. Thì trên lưng tôi cõng một đứa con và nhà tôi thì cõng một đứa, thì tôi phải mang cái điệu. Tôi bảo điệu cho chắc và không có nhỡ con rớt xuống biển. Thì chúng tôi chỉ có, nhà tôi thì xách được một cái vali nhỏ quần áo, tôi thì xách cái giỏ đồ ăn với nước uống, và trên lưng mỗi người đều cõng một đứa con. Lúc đó thì một cháu mới có 3 tuổi, và một cháu thì chưa được 2 tuổi. Còn hai đứa con lớn thì mỗi người dẫn một đứa. Còn người em của tôi lúc đó 12 tuổi, em út 12 tuổi thì tự nó đi được một mình được. Còn con lớn của tôi thì 9 tuổi và con gái thứ hai là 7 tuổi. Thì cháu giữa để lại, cho nên là một cháu thì 3 tuổi, một cháu thì mới được có 2 tuổi. Rồi chúng tôi cõng đi. Thì đi ra đến ngoài đó rồi mấy người thủy thủ họ không muốn đi nữa. Họ vào họ nằm ở cái chỗ đó là cái chỗ tôi cũng không nhớ là cái chỗ gì, có phải Vàm Láng, và họ nằm đó không chịu đi. Thì sau đó thì có mấy cái tàu hải quân đi ngang qua, nhưng mà chúng tôi vẫy thì họ không có cho lên. Cuối cùng thì cũng may mắn là có một cái tàu mà chở đồ đi về Lục Tỉnh đó. Thì trên tàu đó, cái tàu đó lớn hơn, thì trên cái tàu đó gặp mà anh bạn của nhà tôi, với lại anh Tạ Trường Quân nữa, thì anh Lê Văn Sáng không cơ. Thì anh Lê Văn Sáng thì anh ấy lại là rồi quen cái anh ở bên kia, rồi anh ấy cho sang, anh ngừng lại, anh cho sang cái tàu đó là cái tàu mà chở đồ buôn bán đi Lục Tỉnh thôi, chứ không phải là cái tàu lớn. Thì chúng tôi lên cái tàu đó, thì đi cái tàu đó thì những người thủy thủ họ không có đi theo. Thì đi lênh đênh, lúc ra đến hải phận quốc tế thì mới gặp được một cái hàng không mẫu hạm, nhưng mà người ta lại không vớt. Thì không hiểu tại sao người ta không cho mình lên mà người ta cứ cho mấy cái tàu nhỏ lên. Thì chúng tôi ở trên này đó thì bồng con cái thấy cũng nheo nhóc lắm mà họ không cho lên. Thì sau đó thì thôi và quyết định nếu mà không đi sang bên Mã Lai thì hết mất dầu mất. Thì chúng tôi đi thẳng đi sang Mã Lai. Đi sang Mã Lai thì đi được khoảng chừng độ 5-6 cây số thì họ mang một cái tàu đổ bộ, họ chạy theo, họ kêu lại, họ cho lên tàu. Nhưng mà trong cái thời gian 3-4 ngày mà trên cái tàu đó thôi chị rất là khổ, tại vì tàu đó của Mã Lai phải không? Không, cái tàu buôn đó. Tàu buôn nó của Việt Nam mình. Vâng, để mướn thôi. Tàu chở hàng Lục Tỉnh đó. Vâng, chở hàng Lục Tỉnh đó. Thì thưa chị, lúc đó thì không còn nước uống, cũng không có đồ ăn hết mất rồi. Thì lúc đó mấy cháu rồi có một tuổi mấy, chưa được 2 tuổi, 3 tuổi cũng có phải cạo cái mì gói đó thưa chị. Thì mấy anh chị kia người ta có mì gói, thương cháu quá thì người ta cho. Thì cháu cứ cạo cái mì gói mà uống cái nước rất là bẩn, tôi nhìn lên nó đục mà phải uống. Thì các cháu uống xong như vậy các cháu bị bệnh quá. Thì lúc đó là hai cháu bé là bị sốt rất là cao và bị đi kiết nữa, kiết lỵ nữa. Thì nằm là sốt là mệt lả rồi. Thì đến khi mà tàu Mỹ mà vớt lên trên được cái hàng không mẫu hạm đó thì cho cháu vào phòng lạnh và chữa ngay. Vâng, thì may cũng là nhờ vậy mà hai cháu cũng sống sót. Thì lên cái tàu Mỹ xong là chúng tôi về đến Subic Bay, rồi đi qua Guam, rồi vào trong Chà, một cái chuyến đi cũng khủng khiếp quá. Người nào cũng có một cái chuyến đi khác nhau, không ai đi giống nhau hết, mỗi người một hoàn cảnh. Nhưng mà thưa chị, cái lúc mà chúng tôi ở cái tàu mà tuần giang của hải quân đó, mà sang cái tàu dầu mới là nguy hiểm. Lúc đó cháu gái 7 tuổi đó, thì nhà tôi đứng ở bên kia, tôi thì nhảy sang bên cái tàu kia trước rồi. Thì đến khi cháu gái nhảy sang đó, thì cái ông bên kia ông ấy nắm được cái tay đó, thì cháu rớt xuống. Thì tôi nghĩ là cháu rớt xuống biển. Thì bên kia là tôi cũng lại bị xỉu nữa. Nhưng mà cái hình ảnh đó là cái hình ảnh mà nó khủng khiếp nhất cho tôi được ở trên cái đường vượt biên, là tưởng là con rớt xuống biển. Bây giờ thì một số những câu hỏi liên quan đến chiến tranh Việt Nam. Mình sẽ trở lại cái phần mà đi tới Mỹ như thế nào. Thì
Chị đã sống ở trong cái thời của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Mặc dù là cũng còn nhỏ nhưng mà cũng đã được đi qua và cảm thấy cái đời sống ở tại miền Nam sau khi chị di cư vào thì chị thấy ra sao? Thưa chị, lúc đó ở trong miền Nam thì cũng ngày ngày đi học, nhưng mà không không biết nhiều gì về chính trị cả. Bố mẹ tôi thì lại không phải là không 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 vâng, cụ không có làm cái gì về chính trị hết. Cụ chỉ buôn bán vào trong Nam rồi. Cụ cũng có xe vận tải, cụ cũng làm những cái nghề tự do như vậy. Thì cụ cũng cung cấp à, bắp hoặc là các thứ này kia cho. Đó là lý do là tôi theo cụ tôi mới làm cái nghề mà vâng, thực phẩm gia súc, vâng, cám gạo đồ này kia, bắp này kia, thì cụ tôi thì buôn bán vậy thôi thưa chị. Vâng, còn tôi thì đi học, thành ra tôi cũng thấy là đời sống thì nó êm đềm như vậy, thì ngày ngày đi học. Ruộng vườn thì lúc mà ở dưới thành Tuy Hạ thì tôi cũng rất là yêu, tôi thích lắm, tại vì thấy những vườn rau rồi ruộng vườn tôi thích lắm. Nhưng mà về sau này thì chúng tôi phải đi ra, không có chỗ để đi học, cho nên bố mẹ tôi cũng trở về Sài Gòn cho chúng tôi được có chỗ để đi học thưa chị. Thưa, tới cái thời kỳ đệ nhị Cộng hòa của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu thì chị cũng là một nữ sinh. Chị thấy cái chế độ của Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu như thế nào? Cái chính phủ của thời đó như thế nào? Tôi cũng không có khái niệm gì lắm, chỉ biết rằng có một đời sống thì yên vui như vậy thôi. Ở thành phố thì chị thấy coi như là mình không hề biết gì về chiến tranh, tại vì cái thời gian đầu mà ở Bắc vào, tôi ở Phước Lý, thành Tuy Hạ chừng 2-3 năm, thì lúc đó nó an bình lắm. Tôi nhớ là Tổng thống Diệm là đi kinh lý ở dưới đó. Thì lúc đó bé thì cũng chỉ thấy cụ Diệm như vậy thì cầm cờ này kia rồi vậy thôi, chứ cũng thấy là êm đềm. Mà đến khi mà tôi lập gia đình, nhà tôi là nhà binh, thì tôi đi theo rồi tôi mới thấy chiến tranh, tôi mới biết là chiến tranh nó cũng ghê gớm. Đến cái năm mà đảo chính cụ Diệm năm 63 thì tôi cũng đã biết, lúc đó là tôi cũng đã quen nhà tôi rồi. Và khi mà gặp nhà tôi rồi thì những cái trận chiến mà nhà tôi phải đi hành quân thì tôi cũng rất là lo. Còn cái đệ nhất và đệ nhị Cộng hòa tôi cũng thấy là nó an bình và không biết gì về chiến tranh cả. Cho đến khi mà quen biết nhà tôi mấy năm rồi mới lập gia đình với nhà tôi, thì lúc đó mới thấy là chiến tranh. Mà lúc đầu thì tôi cũng không nghĩ rằng tôi sẽ có chồng lấy lính. Nhưng mà sau này chiến tranh càng nhiều thì thấy thương lính quá. Tôi cứ thấy dừng xe cam nhông mà chở lính đi hành quân về đó thì bụi bẩn, thấy mấy anh thì thương quá, thì tự nhiên thương lính. Thấy chiến tranh càng đến thì thấy tội nghiệp những người lính. Lúc đó tôi mới bắt đầu là tôi nghĩ là thấy có cảm tình với những người chiến sĩ nhiều hơn. Dạ. Cái thời đó, cái thế hệ trẻ thanh niên của miền Nam mình là tới 90% là phải đi lính rồi. Hay là các anh lính chiến là đương nhiên, nếu mà khi đó lấy chồng thì nói thiệt là người nào cũng, ông chồng nào cũng là lính thôi, hiếm khi có ở civil lắm. Chị nếu mà như vậy, sau khi mà chị lập gia đình với một người lính rồi đó, thì nhiều ít gì chị cũng có quan tâm đến tình hình chiến sự. Chị nghĩ như thế nào về cái vụ mà miền Nam bị thất thủ? Thưa chị, cũng khi miền Nam bị thất thủ thì rất là đau buồn, phải nói là như vậy. Cũng không có ngờ mà mất nước mà lẹ đến như vậy. Tôi đi theo nhà tôi ở những cái tiền đồn đó thì thưa chị, thấy là chiến tranh mỗi lúc một gia tăng. Có một lần nhà tôi đã coi như là lạc mất. Tôi ở trong một cái trại ở bên phòng, mà tôi chờ đó thưa chị. Lúc đó tôi ở cái trại Đắc Sang, rồi sau cái trại Đắc Sang là cũng bị đánh lớn lắm. Nhà tôi đã đi lạc sang bên, lúc một cái trận đó, nhà tôi đi lạc sang bên Lào cả một cái
cái tiểu đoàn nó lạc qua bên Lào mà 3-4 ngày không có được tin gì cả. Thì tôi không biết là tình trạng nhà tôi như thế nào. Đấy là những cái thời gian mà chiến tranh nó leo thang. Tôi cũng có những cái rất là lo sợ, không biết là ngày nay ngày mai như thế nào. Đấy là cái thời gian đó mà còn cái giữa hai cái chính thể mà đệ nhất hay là đệ nhị Cộng hòa, thì tôi cũng thật sự ra là tôi cũng thưa với chị là bên nhà tôi không có, tôi lấy nhà tôi mới là bắt đầu có cái đời sống nó biết nhiều về đời quân ngũ, với đời về coi như là những chiến sự một chút. Còn lúc trước là tất cả là toàn là có cái đời sống buôn bán thôi. Thành ra tôi không có biết nhiều. Đến khi lấy nhà tôi thì tôi mới biết. Thì tôi cũng không có cái khái niệm mà so sánh đệ nhất hoặc là đệ nhị Cộng hòa như thế nào. Nhưng mà tôi biết là cái thời gian đó thì tôi đi học đó, thì cũng có biết là tự nhiên thì thấy tôi không có làm gì về về chính trị cả. Nhưng mà chị có đi ủy lạo các anh chiến sĩ ở tại bệnh viện không? Dạ tôi không có đi. Dạ, tôi dạy học ở chỗ trường Cửu Long thì cũng không thấy ai mời đi cả. Rồi đến khi tôi dạy học ở cái chỗ cái giáo xứ của tôi ở nhà thờ Vinh Sơn, về sau ông cha đó bị Việt Cộng giết. Ông cha xứ của chúng tôi bị Việt Cộng giết, thì tôi dạy học cho ông ấy. Và cũng không có hồi đó có cái gì cái gì Cộng hòa, Thanh nữ Cộng hòa hay cái gì đó chị hết. Cái thời gian đó của hình như là không biết là của bà Nhu hay của đấy. Tôi bé bé tôi cũng có nghe là như vậy. Nhưng mà cái thời gian đó thì lại bé quá, chưa có được đi tham dự những cái lớp đó. Dạ. Chị hồi xưa khi mà học trung học chị có đi học Hội Việt Mỹ không? Dạ thưa không chị. Không. Chị thấy cái sự hiện diện của người lính Mỹ ở trên miền Nam của mình, của quân đội Hoa Kỳ ở trên miền Nam mình, chị có suy nghĩ gì không? Tôi lúc đó người Mỹ đến thì tôi nghĩ là cái thời gian đó là tôi cũng đã quen biết nhà tôi rồi. Thì tôi cũng nghĩ một cách là đơn sơ là họ đến họ giúp đất nước mình. Tôi không có nghĩ cái gì xa hơn cả. Thì tôi nghĩ đó là những người bạn đồng minh họ giúp, chứ không có. Tôi rất là, cái suy nghĩ của tôi rất là giản dị như vậy. Dạ. Ở trong gia đình của chị, bà con thân thuộc của chị có ai bị thương trong cuộc chiến không? Hay mất tích? Gia đình tôi thì 5 chị em gái, cho nên là tôi có đến cái người em trai thứ 6 của tôi thì lúc đó có đi lính rồi, mà đi lính không quân. Đi lính không quân, khi mà đi lính thì lại đi lính không thôi, chứ còn cái cậu này cũng không phải là sĩ quan gì cả. Bên nhà tôi thì là mấy anh em, thì một ông thì sĩ quan không quân, một ông thì sĩ quan pháo binh, còn nhà tôi thì đi Đà Lạt. Thì mấy anh em là đi lính hết. Còn bên tôi thì chẳng có ai đi lính cả, nhưng mà đến cái người em trai của tôi và đầu tiên phải đi lính thì có đi lính không quân. Dạ. Sau năm 75 thì những người em chồng của chị có đi vượt biên hoặc là có bị tù cải tạo không? Mấy người em nhà tôi thì tử trận cả. Chỉ có nhà tôi là may mắn là tử trận trước năm 75. Dạ vâng. Dạ. Cả hai người. Ở trong cái tờ bio đó thì chị có nói là chị là người gốc Tàu, người gốc Thượng Du. Thưa, cái gốc này là như thế nào? Chắc là bao nhiêu đời rồi hay là bố mẹ chị đâu người... có phải gốc Thượng Du ạ. Thế đây ghi nào? Nguồn gốc người gốc Tàu, gốc Thượng Du, Việt Nam. Chắc ai ghi người sao? Việt đấy chứ ạ. Chắc là người Việt phải không ạ? Vâng, vâng. Trời ơi, ai ghi thế này? Nó nằm ở trong tờ giấy của chị đó. Ai đánh máy vậy đó? Chắc có thể tôi cũng lầm lẫn đó thưa chị. Người Việt. Người Việt 100%. Nhưng mà họ Hoàng thì có thể là
cái dòng họ đó cũng là dòng họ của Tàu rồi đó. Vâng. Bây giờ trở tới cái cuộc đi của chị trong cái chuyến mà đi từ Việt Nam sang tới Mỹ, thì chị đã kể sơ rồi là bao nhiêu chuyến tàu thì sau đó mới được đi đến Guam. Thì trong cái khi mà bước chân khỏi chiếc tàu đó để đặt chân xuống Guam, chị feel như thế nào, chị cảm thấy như thế nào? Lúc đó tôi bỏ lại một cháu thì cái tâm trạng của tôi rất là buồn, bỏ lại tất cả anh chị em. Nhà tôi thì không có bố mẹ, cho nên là lúc lập gia đình thì vẫn ở với bố mẹ tôi. Thì lúc đi tôi bỏ lại một cháu, thì cái đó là một cái mất mát rất là lớn. Thì tôi giống như là một người mất hồn, như là bị nhà tôi lúc đó tôi đến nơi là tôi 4-5 ngày tôi không ăn uống gì cả. Lúc đến đó thì tôi cứ nằm một chỗ rồi. Nhà tôi phải đưa cháu đi xin thuốc, tại vì hai cháu nó đau nặng lắm. Lúc lên đến tàu mà cái hàng không mẫu hạm của Mỹ thì đã phải đưa vào cấp cứu rồi. Lúc đến chỗ Guam thì cháu vẫn đau nặng, vẫn phải đưa vào cái chỗ để mà rồi nhà tôi đến Guam thì nhà tôi lại bị lạc. Tôi đi mãi không biết là mình ở cái lều nào, thì tôi thì cái nằm một chỗ thôi. Mấy ngày không, người nó dại đi, không có ăn uống gì được hết, cho nên tôi cứ nằm một chỗ rồi. Tôi đi mãi xong mới về đến nhà. Thì tôi chị cái thời gian đó thì phải nói là rất là buồn. Thì tôi bỏ lại một cháu, thì cháu bị bại liệt, cho nên là nếu mà dạ vâng, thêm một cháu mới được có 2 tuổi, một cháu 3 tuổi, thì tôi cõng một cháu, nhà tôi cõng một cháu thôi, không thể nào mà mang thêm một đứa con bại liệt như vậy nữa. Thì ở nhà với lại bố mẹ tôi, thì cái đó là một cái mà đau buồn nhất của chúng tôi. Bao giờ thì cháu mất? Là 1 năm sau chị biết, 1 năm sau thì bên kia rất là khổ, không thuốc men không có, rồi bác sĩ có khi là phải đi cải tạo, đi học tập gì đó, thì không có thuốc. Cho nên là 1 năm sau, tôi đi tháng 4 năm trước, thì đến tháng 8 năm sau cháu mất. Thế chị có bảo lãnh cho ông bà cụ? Dạ có. Ông bà cụ bây giờ nghĩa là khi qua đến đây rồi thì cụ bà mới mất, phải không ạ? Dạ vâng. Dạ. Vừa giờ chị cũng có nói mà chị Hương không có nhớ rõ là về những người em của chị, em gái của chị đó. Dạ. Có đi vượt biên như thế nào? Chúng tôi gia đình đi vượt biên, đi làm mấy chặng thôi chị. Vâng. Thì trong những người mà đi như vậy đó, có người nào gặp trở ngại khó khăn gì không? Dạ thưa chị, trời thương thì cũng không có ai bị chết ở biển cả. Đi là mấy giai đoạn nhưng mà đều đến nơi. Và có một gia đình, một cô em thứ ba thì được gia đình nhà chồng bảo lãnh sang Canada, thì đi bằng đường bảo lãnh. Thì một số thì đi vượt đường bằng ghe đó, thì đến nơi cả, đi mấy đợt nhưng mà đều đến nơi cả. Thì chị 2 đợt. Bố mẹ tôi chúng tôi cũng bảo lãnh qua đến đây. Chị có thể cho biết cái nghề đầu tiên khi mà chị bắt đầu làm ở tại Mỹ? Chị ở bên đảo Guam bao lâu? Tôi ở đó chừng độ chắc khoảng chừng 1 tuần lễ. Vâng, sau đó thì chị được người bảo trợ. Dạ vâng, xong đi rồi là dạ thưa không, chúng tôi phải đi ngay về bên cái trại định cư, cái trại tạm trú ở Arkansas. Không biết tên là cái trại gì. Vâng, chúng tôi đến đó và ở trong đó. Vâng, Fort Smith. Dạ, có đông lắm không ạ ở trại đó? Dạ cũng đông đó thưa chị. Vâng, thì chị ở trại bao lâu? Tôi ở trại khoảng chừng giữa tháng 7, chừng mấy tháng. Vâng, tôi đến đó, tôi không có ở Subic Bay lâu ạ. Tôi lo đi ngay ở Subic Bay để là làm giấy tờ, là đến Guam ngay. Đến Guam thì ở đó chừng độ khoảng chừng 1 tuần thì là đến Arkansas, cái trại Fort Smith đó, cái trại của lính đó. Thì tôi phải ở đó, và tôi 4 đứa con và một đứa em 12 tuổi nữa, cho nên là ít có người mà muốn bảo lãnh một cái gia đình mà đông đến như vậy, là 7 người như vậy.
chúng tôi ở đó với 3 tháng mới có người bảo lãnh. Thì đến khi đó là cái gia đình của ông chủ là ông Perry, bây giờ ông vẫn còn xây nhà đấy, chị Perry Homes ở Houston này đó. Thì cái ông mà Vice President của hai ông bà mới vào trong đó thì phỏng vấn. Thì tôi có mấy cháu thì nó học ở Tabe, cho nên là các cháu cũng nghe được tiếng Anh, thì nói chuyện thì là hai ông bà thích lắm. Vào đến nơi phỏng vấn thì các cháu nói chuyện, thì hai ông bà cũng nói chậm nên là chúng tôi cũng nói chuyện được. Vâng. Thì họ thấy thì họ mới bảo lãnh ra ngoài, cho chúng tôi cũng ở trong nó hơi lâu, bởi vì một cái gia đình đông như vậy người ta không có muốn bảo lãnh đó thưa chị. Như vậy chị đi thẳng từ cái trại Arkansas qua tới Houston. Dạ vâng, và ở luôn Houston từ hồi nào tới giờ? Dạ, từ đó tới giờ. Dạ. Thì cái nghề đầu tiên chị làm ở tại Houston là nghề gì? Thưa chị, cái nghề đầu tiên thì nó thê thảm lắm. Tôi có 2 đứa con lúc đó thì mới 2 tuổi, 3 tuổi. Thì tôi không biết làm cái gì cả mà cũng buồn. Lúc đó nhà tôi thì làm cho cái hãng xây cất của Perry Homes. Nhưng mà từ ở Đà Lạt ra rồi mấy ông lính này đâu có cái nghề gì chuyên môn đâu. Lúc đưa ra ngoài đó thì chẳng có biết cái nghề gì, thợ mộc cũng không có biết, thợ xây cũng không nữa. Thành ra lương thì tương đối là ông mới trả cho cũng dễ chịu. Nhưng mà đến khi tôi đi ra đó thì tôi mới thấy nhà tôi đi làm thì lúc giờ là đi hốt rác ở chung quanh những cái gạch. Vâng, cái chung quanh một cái nhà họ xây xong đó thì gạch dư hoặc là gỗ dư là phải khuân đi. Thì tôi nhìn thấy tôi mới thương quá, tôi thấy tội quá, tôi mới không biết là chồng mình làm gì. Lúc ra mới nhìn thấy như vậy thì thấy tội nghiệp quá, thì tôi về tôi mới nói với cái người sponsor là tôi muốn đi làm phụ với nhà tôi không muốn ở nhà. Nhưng mà bây giờ có 2 đứa con bé như vậy mà tôi phải bỏ lên cái xe với ít đồ chơi cho cháu chơi. Rồi tôi cái ông sponsor thì ông giới thiệu cho mấy người làm trong văn phòng của ông ấy, thì tôi mới đi lau chùi nhà cửa cho họ. Thì tôi sợ các con tôi đó, 2 đứa con nó phá, thì tôi phải mang đồ chơi cho nó ngồi ở ngoài xe nó chơi. Tôi đi vào trong nhà tôi lau chùi nhà cửa. Đấy là cái thời gian đầu. Thì tôi nói cái gì tôi cũng làm. Tôi thấy nhà tôi làm tội nghiệp như vậy thì tôi không có nề hà gì cả, tôi đi làm. Chị làm cái nghề đó trong bao lâu? Tôi làm cái nghề đó khoảng chừng 6 tháng. 6 tháng sau đó? Sau đó thì tôi xin đi lau chùi nhà cửa, nhưng mà những cái nhà mới. Tại vì cái hãng Perry Homes là xây nhà mới. Nhưng sau khi mà tôi biết lau chùi nhà cửa thì tôi lau chùi cái nhà mới cho họ. Nhưng mà tôi cũng phải đền mất mấy cái nhà, tại không có được lương mà lại còn phải trừ qua lương nhà tôi nữa. Nó cái khổ đến như vậy. Tôi không có biết đường chùi thôi chị. Thì những vữa đó họ xây nó rớt xuống cái cửa kính, thì tôi phải chùi cửa kính. Thì đến khi rớt nó xuống như vậy thì tôi không có, nó bị những cái cát đó thưa chị. Rồi tôi lại đem tôi lau kính thì nó chày cái kính. Cho nên là tôi làm một cái tháng đầu tiên bao nhiêu tiền là tôi phải đền hết. Là tôi cứ khóc sưng cả mắt lên, là bởi vì không được, họ còn trừ sang tiền lương của nhà tôi nữa. Người Mỹ người ta rất là thẳng thắn đâu vào đó. Thì cái đó là tôi khó quên nhất là những cái thời gian đầu tôi đi làm. Vâng. Sau đó thì nhà tôi làm cái nghề là nhà tôi thì bị thương rồi, cho nên là khi sang đến đây đó thì nhìn tất cả xây cất cái gì cũng nặng nề quá, mà quanh qua quẩn lại thì thấy là chỉ còn có một cái cách là dán giấy trên tường, dán giấy hoa trên tường, thì là đến hợp với lại cái khả năng của mình, với cái sức khỏe của mình. Thì nhà tôi mới nói với ông Gary là cho tôi học cái nghề đó. Thì học cái nghề đó rồi thì nhà tôi làm cái công việc đó, rồi tôi cũng theo phụ với nhà tôi bỏ cái nghề lau chùi nhà cửa là đi phụ với nhà tôi. Và tôi cũng bắt đầu tôi biết dán giấy, biết dán giấy là chúng tôi làm cái công việc đó. Để ở trong cái tờ bio thì được biết là chị có một cái nghề rất là dễ thương, đó là cái nghề mà trang hoàng nhà cửa, trang trí nội thất. Chị có thể cho biết lý do nào mà chị đi đến cái nghề đó? Dạ thưa chị, sau khi một thời gian mà tôi đi dán giấy với nhà tôi thì thường nó lại có thêm một cái nghề nữa là làm màn cửa, trang hoàng bên trong.
Thành ra tôi học thêm một cái nghề may màn cửa và trang trí màn cửa trong Chị được đi học trong bao lâu? Chị đi học có scholarship hay là chị tự học hay là người ta cho chị đi học? Sau khi chúng tôi có một em của một người bạn nhà tôi có một cái cửa hàng như vậy, có một cái công việc như vậy ở bên Cali, thì tôi sang bên đó tôi học nghề và về rồi tôi cũng bắt đầu làm sang cái nghề đó. Tôi cũng rất là thích cái đó. Tôi cũng làm cái đó một thời gian. Và bây giờ vẫn còn tiếp tục làm không? Dạ thưa không, chúng tôi về hưu lâu rồi. Bởi vì tôi cũng nhà tôi đã lo một cái tiệm, chúng tôi có một cái tiệm bán giấy dán tường và những cái đồ mà trang trí ở bên trong nhà. Thì nếu mà nhà tôi không thể giúp tôi ở cái công việc bên này được, thành ra tôi một thời gian sau thì tôi cũng không có làm được một mình cái về cái màn cửa cũng như là làm những cái đầu giường hoặc là bọc ghế rồi này kia. Thì cái công việc đó thì luôn luôn là có hai người, cũng phải có cái sự giúp đỡ của một người chồng nữa. Ví dụ như gắn màn chẳng hạn, thì đôi khi mà cũng phải đẹp và cũng phải có một cái con mắt mỹ thuật của cái người biết gắn màn nữa, chứ không phải người nào cũng gắn được. Thành ra tôi cũng rất thích cái đó. Rồi ví dụ như là làm những cái gối để comforter trên giường, nó cũng nhiều thứ tôi thích lắm, nhưng mà về sau tôi cũng không có làm nổi. Vâng. Thế thì bây giờ còn các cháu con của chị, các cháu đã lớn rồi thì các cháu đã học ngành gì, đã tốt nghiệp như thế nào, chị có thể cho biết? Dạ thưa chị, tôi được mang đi một người em trai và tôi có hai cháu trai và còn hai cháu gái. Thì trời thương thì tất cả học hành cả. Người em trai thì là bác sĩ chuyên khoa về tai mũi họng và mũi xẻ, nhưng mà hồi đó là có đi hải quân, vâng, cho nên là vào trong hải quân thì cũng rất là vui là được lên làm việc trên một cái hàng không mẫu hạm, là y sĩ trưởng của cái tàu đó. Mà khi mình ra đi năm 75 mình cũng được một cái tàu như vậy cứu vớt. Mà bây giờ đó thì cũng rất là vui vì có người em vào hải quân và làm việc ở trên một cái con tàu lớn như vậy, là y sĩ trưởng của cái tàu đó. Thì chúng tôi lại được chở lên cái tàu đó để đi coi một cái tầng thì có 300 giường bệnh và 4 phòng mổ. Vâng. Thì thường nếu mà không phải đi chiến đấu thì cái tàu như vậy thì có một bác sĩ thôi, tức là một em trai tôi là lo cái tàu đó. Nhưng mà nếu khi nào mà là đi chiến đấu, với đi Kuwait hồi đó là em trai tôi có đi cái trận đó, thì phải tăng cường thêm 3 bác sĩ nữa, và trong tàu đó là có 4 phòng mổ và 300 giường bệnh. Thì tôi được vào thăm lên boong tàu đi chơi. Thì em trai tôi có nói là mỗi sáng là chạy bộ, là chạy trên cái boong tàu như vậy. Bên trên tàu đó là một cái chỗ để đậu máy bay. Vâng. To lắm. Dạ vâng. Và một tầng như vậy là có 300 giường bệnh và 4 phòng mổ thưa chị. Có phải cái người em đó là cái người mà chị nói thì tới Kuwait rồi mất? Dạ không ạ. Thế thì tại sao bà cụ lại sợ? Bà cụ lại thì cụ chỉ nghe như vậy thôi, là cụ đã bị tai biến mạch máu não, cụ mất rồi. Dạ vâng. Thì người em tôi thì vẫn còn. Dạ vâng. Thế rồi còn các cháu? Dạ các cháu thì cháu thành danh toại hết. Vâng, cảm ơn Thượng Đế, cảm ơn chị. Vâng. Các cháu thì sang đây đó, lúc đầu đó thì tôi không hiểu tại sao mà người Mỹ cứ cho con họ đi làm sớm như vậy. Thành ra đi làm để mới biết được cái vất vả, mới biết cái đồng tiền, phải đổ mồ hôi ra mới có được đồng tiền. Cho nên là tôi cũng theo cái gương đó mà tôi bắt đi làm. Thì cháu gái là 12 tuổi là phải đi babysit thì nhà bên cạnh, nhưng mà thực sự ra là mẹ vẫn cứ phải chạy sang dòm tới dòm lui. Rồi mấy cháu kia thì đi làm với chúng tôi, đi học về cũng phải đi làm thêm mấy giờ đồng hồ đó với lại bố mẹ, cả người em trai nữa cũng đi phụ ra. Thì mới biết giá trị của đồng tiền, mới biết là cái phải có mồ hôi rồi mới có đồng tiền. Mà như vậy thì tất cả là
mọi người là phải chịu khó học, nếu không học mà thì sẽ phải để làm vất vả giống như bố mẹ vậy thôi. Cho nên là có lẽ là nhờ vậy cho nên là các cháu từ người em út tôi mang đi vẫn bốn cháu, cháu nào cũng phải lo học hành, mà cháu nào đi học về tôi cũng bắt đi làm. Tôi bắt đi làm vậy. Khởi đầu là tôi đi lau chùi nhà cửa những căn nhà mới đó thưa chị, đó bên trong nữa thì tôi về là phải đi làm với tôi mỗi một ngày là mấy tiếng đồng hồ. Cho nên là bé thì biết hút bụi, biết chùi những cái khung cửa sổ, chùi bụi. Còn những cái việc khác thì tôi làm, thì các cháu cũng làm vất vả. Cho nên là tôi cứ dạy các cháu là nếu các con không chịu học thì mai mốt là các con cũng phải làm việc cực như bố mẹ thôi. Thì thời gian đó đi học về, có bữa đi học về cũng khóc nói chứ mẹ ơi, tụi nó cứ nheo mắt lên nó bảo con là Trinh như này, thế rồi thì nó chọc và con học giỏi là con không có xấu hổ gì hết á. Đứa nào muốn trêu con thì trêu, con ráng con học giỏi hơn tụi nó thì là nó không có trêu nữa. Mà có thật là các cháu trời thương, các cháu cũng học hành ngoan ngoãn. Vâng thưa chị. Thưa chị, như vậy thì nhìn lại cái cuộc đời, cái phần đời của chị ở tại Hoa Kỳ, chị thấy nước Mỹ như thế nào, người dân Mỹ như thế nào? Tôi thấy là phải rất là cảm ơn đất nước này cũng đã bao dung. Nếu mà tôi nghĩ là nếu mà tôi không qua được tới đây và tôi ở nhà thì chắc nhà tôi đã chết ở trong tù. Và chắc chắn là những người bạn của nhà tôi mà bị kẹt lại thì các cháu đâu có học hành gì được. Sang đây thì cũng phải có một đời sống tuy là cũng đầy đủ nhưng mà cũng vất vả, không có cơ hội để đi học. Chúng tôi sang đây năm 75 thì các cháu được đi học, thì các cháu coi như là học hành tới nơi tới chốn. Cảm ơn Thượng Đế, các cháu ngoan, không có lêu bêu. Nhìn lại có những gia đình mà sang đến đây rồi nhưng mà nhiều khi con cái cũng không có thành đạt được như là cha mẹ mong muốn, thì đó là một cái điều mà chúng tôi cảm thấy là rất cảm ơn Thượng Đế. Đến đây bình an, không có ai bị chết ở ngoài biển, ngoài khơi. Cũng có cái đau thương là bỏ lại một cháu và đến năm 76 thì cháu mất. Thưa chị, từ đầu đến giờ có cái điểm nào mà Diễm Hương chưa có hỏi chị nhưng mà chị rất muốn nói không? Thưa chị, một cái điều là rất muốn nói là về người mẹ của tôi. Khi mà mất ở ngoài Trung đó, thì những cái ghe chúng tôi có, mẹ tôi có một cái nhà, chúng tôi cũng có một cái nhà ở ngoài Vũng Tàu, thì gần ở chỗ bãi Dâu, rồi gần ở chỗ cái bến cầu đá. Thì những người chạy về đó, thì lúc đó chúng tôi có một cái xưởng làm nước mắm ở ngoài đó, thì mẹ tôi trông nom. Đến khi mà người Việt mình chạy ở ngoài đó về bằng ghe, thì lúc đó tôi không nhìn thấy mà tôi nghe mẹ tôi nói là có người đã chết ở trên ghe bởi vì đói, vì khát. Thì về đến đó với Vũng Tàu thì là trong nhà mà có cái gì thì là mẹ tôi đã mang ra cho hết. Nước mắm thì có sẵn rồi, cụ có mấy chục bể nước mắm, cụ lấy ra cụ cho. Thế trong nhà thì có mấy bể nước mưa, bể nước mưa ở ngoài cấp thì hiếm, nên cụ có gì cụ cho. Rồi đó là những cái tâm tình của cụ, tức là trong nhà có cái gì thì cho hết. Chúng tôi cũng ảnh hưởng được cái tâm tình của cụ, rất là thương người. Thì từ đó tôi cũng học được ở nơi mẹ tôi những cái điều đó, những cái lòng từ tâm của mẹ. Và khi sang đến Mỹ cái thời gian đầu thì tất cả ví dụ như là những bạn bè của các em tôi đến thì chúng tôi cũng lo, nhưng mà bạn bè của nó đến thì chúng tôi cũng muốn là kêu mang các em cũng như là các bạn bè của em, vâng, bạn bè thân, thì cái khả năng của mình giúp được bao nhiêu thì mình cũng vẫn muốn giúp. Vâng. Thưa chị, cái mối thâm tình cảm gia đình đó ở Việt Nam chắc chắn là chị có rồi, nhưng mà khi ra tới hải ngoại đó thì những dỗ kỵ Tết nhất, chị có hướng dẫn cho các cháu là phải có cúng gia tiên, phải mùng 1, mùng 2, mùng 3 phải có
giữ gìn những cái văn hóa truyền thống, có không? Chị có thể nói. Dạ thưa có chị. Vâng. À, các cháu thì luôn luôn là tôi cũng hướng dẫn các cháu là tới cái ngày đó cũng phải về. Tôi cũng còn ba tôi năm nay 97 tuổi, cho nên là Tết nhất đây thì bao giờ cũng tất cả con cháu và quây quần, ít nhất là có một ngày quây quần với cụ. Dạ, rồi thành ra cái ngày Tết thì bao giờ cũng rất là thuần túy ở Việt Nam. Dạ, chúng tôi cũng có ờ, gói bánh chưng và tất cả những cái món ăn ở Việt Nam. Năm nay đó thì đặc biệt năm nay là gói bánh chưng mà gói có mấy chị em, tôi có một cô em ở Atlanta thì năm nay cũng về đây. Dạ, cho nên là ba chị em gái quây quần gói bánh chưng thì nhớ lại những cái ngày Tết ở Việt Nam rất là nhiều thưa chị. Thưa chị, còn một điều nữa đó là khi chị ở tại Hoa Kỳ đó, chị dạy dỗ đặc biệt là các cô con gái, thì chị có nghĩ rằng thì là có một phần cái phong tục tập quán của Việt Nam mình cần phải gỡ bỏ để cho các cháu có một lối sống nó phóng khoáng hơn, thích hợp hơn với văn hóa Mỹ không? Hay là chị nghĩ là văn hóa Việt là cần phải giữ gìn một cách tuyệt đối? Thưa chị, thực sự ra tôi cũng muốn có một tôi cũng không có ép mà con cái một cách quá đáng, nhưng mà tôi vẫn muốn là tất cả các con cái của tôi giữ tất cả những cái phong tục của Việt Nam. Cho nên tất cả đám cưới, ví dụ tôi có hai cô con gái là tất cả những nghi thức vẫn giữ tất cả những cái phong tục của Việt Nam thưa chị. Và có những cái mà thì cũng nới lỏng cho các cháu một chút, nhưng mà những ngày Tết, ngày giỗ thì luôn luôn là các cháu vẫn về sum họp đầy đủ. Vâng, những ngày Tết, ngày giỗ. Mẹ tôi thì đã mất từ năm 91, khi mà chị nhớ là ngày 15 tháng Giêng là đổ bộ lên cuối thì 28 mẹ tôi mất. Mẹ tôi bị tai biến mạch máu não và là mất ngày 28. Vừa giờ Diễm Hương có gửi đến chị câu hỏi mà thấy chưa được chị quan tâm để ý đến đó. Đó là chị có nghĩ là những cái phong tục Việt Nam của mình có những cái gì cần phải giảm bớt đi không? Cái phong tục của Việt Nam của mình thì tôi thấy là cũng rất là đáng yêu. Nhất là những cái ngày giỗ, ngày Tết thì như là những ngày giỗ, như giỗ mẹ tôi thì tất cả anh chị em của chúng tôi là về hết, quây quần, không những con mà cháu chắc về đầy đủ hết cả chị. Cái ngày đó như là cái ngày họp mặt giỗ mẹ tôi, nhất là giỗ mẹ tôi, là đầy đủ tất cả anh chị em là cũng có mặt hết ở trong cái ngày giỗ mẹ tôi. Và mẹ tôi lại mất vào cái ngày cuối năm, thì tôi nhớ cái cuối năm đó rất là buồn thảm. Mà em trai tôi lúc đó ở bên Kuwait thì không về được, nó không xin được. Mà lúc đó là nó nghe tin mẹ tôi mất đó, thì gia đình cũng có ý là đợi mẹ tôi mất vào ngày thứ hai, mà đợi cho đến mãi không được về cho đến thứ bảy thì mới là ngày để đưa đám mẹ tôi. Thì nó bên kia nó cũng buồn lắm. Tôi nhớ là cái Tết đó là cái Tết mà khó quên, rất là khó quên cái Tết đó. Thưa chị, xin thay mặt các anh chị ở trong hội bảo tồn văn hóa và lịch sử người Mỹ gốc Việt, chúng tôi xin cảm ơn chị đã đến đây để chia sẻ cái tâm tình của mình về cái nếp sống đời sống cá nhân rất là riêng tư, rồi đến cả một cái cuộc đời từ ngoài Bắc vào trong Nam, từ Nam ra tới hải ngoại. Và cuối cùng thì chị đã thành công trong cái việc hướng dẫn con cái có một cái tương lai bền vững, và bây giờ thì đang sống êm ả trong cái tuổi về hưu. Thì xin cảm ơn chị. Thì đây cũng là một cái phần lịch sử mà chị đã đóng góp để cho các em trẻ sau này, các em hiểu biết được cái thế hệ cha anh đã vất vả phải đi như thế nào, và các em đương nhiên là phải có cái bổn phận phải gìn giữ. Xin cảm ơn chị. Vâng, cũng xin cảm ơn chị cũng như là chương trình bảo tồn văn hóa, vâng, rất là nhiều cho tôi có cái cơ hội để chia sẻ với những cái những nỗi gian nan cũng như là vui buồn trong cái quãng đời từ lúc mà di cư từ năm 54 cho đến ngày nay. Thì cũng cảm ơn Thượng Đế là bây giờ gọi như là an cư lạc nghiệp, các cháu cũng nên người có cơ hội học hành ở bên đây, và coi như là
như thế là một cái niềm rất là vui trong cái tuổi à, về chiều của chúng tôi. Dạ vâng. Xin cảm ơn chị. Dạ. Dạ. Chị chờ chút xíu để Diễm Hương kêu Jason vào để nó cho chụp những cái hình. Chị có muốn đưa những cái hình nào không? Dạ. Vâng, thì sang bên đây thì thưa chị, chúng tôi cũng có một cái chương trình từ thiện, dạ, cũng như là bảo tồn văn hóa nữa. Thì cái chương trình Da Trắng này cũng là một thứ bảo tồn văn hóa ở Việt Nam. Và chị lên radio nào? Dạ, của đài 900. Vâng. Tôi cũng lo cái chương trình này cũng cả 10 năm nay rồi cho cái đài này. Dạ. Vậy thì chị có thể nói thêm một chút xíu, khi mà chị làm đài như vậy đó, để đưa lên một cái chương trình mà về Da Trắng như vậy thì chị cảm thấy như thế nào? Dạ, thưa chị, từ đó đến giờ thì cũng rất là thích, bởi vì nghĩ rằng tất cả những cái món ăn của Việt Nam của mình cũng chính là những cái văn hóa của quê hương mình, cho nên là tôi cũng rất là yêu thích cái chương trình này. Bởi vì vậy mà tôi cũng giúp cho đài này, tôi nghĩ là suốt 10 năm nay. Lúc này thì tôi có cái công việc từ thiện giúp cho những em bé mồ côi khuyết tật, cho nên là lúc này bận quá, chỉ còn làm được có 1 tháng có 2 kỳ. Trước đây tôi làm 1 tháng tuần nào cũng làm. Vâng, cái chương trình Da Trắng. Dạ vâng. Thì tôi nghĩ đó cũng là một cách bảo tồn văn hóa qua những món ăn rất là Việt Nam của mình. Dạ. Thế chị, những cái hình ảnh này, cái ảnh nào mà chị muốn đưa cho chị muốn ghi vào trong cái phần phỏng vấn này? Dạ. Có lẽ là chị phải là thì Hương sẽ giơ lên và chị sẽ là cái người mà không nói biết về là tấm hình đó. Dạ. Chắc thì là tôi cũng rất là đây là cái tàu của em trai tôi, là y sĩ trưởng của cái hàng không mẫu hạm đó. Dạ. Chị nói lại đi. Dạ thưa, đấy là người em trai của tôi, cũng qua đây năm 1975 với chúng tôi và đã trở thành một y sĩ trưởng về cái ngành chuyên khoa về tai mũi họng. Và nhờ đời sống của nhà binh này mà cậu rất là giỏi, và khi ra trường là lương của cậu là đã gấp đôi con gái tôi, với con rể nữa chị. Đây là tấm hình, đó là tấm hình của cả gia đình. Lúc đó mẹ tôi mất rồi, mới chỉ còn có ba tôi với các con, với lại cháu ngoại đầu tiên là đi chơi ở trên Colorado. Cái này là cả gia đình ạ. Rồi tất cả những cái phong tục đó thưa chị, là đấy, con gái đây, đám cưới là vẫn là giữ tất cả những áo dài. Con đấy con gái nhỏ. Chị có thể nói về bức ảnh này. Dạ, con gái nhỏ đấy, đám cưới con gái nhỏ cũng là một luật sư về tức là về thuế, vâng, quốc tế. Và đây là con gái lớn, và đám cưới con gái lớn, và con gái lớn là một bác sĩ về MD, về chuyên khoa về rehab thưa chị. Rồi, cảm ơn chị. Cái hình này là cái hình đã đến cái mốc này từ năm 94. Đó cũng là một cái cơ duyên. Chúng tôi lần đầu tiên đi về Việt Nam mà lên đến đó, lúc đó là cái mốc này chưa có mất. Và chúng tôi về, và cũng bắt đầu nhen nhúm về đi dọc Việt Nam thì mới thấy là lúc đó rất là nghèo. Và chúng tôi đã có cái ý tưởng, và có một cháu gái bị mất vì bệnh hoạn, cho nên là trong cái tâm tình đó tôi mới có nảy ra cái ý tưởng là muốn làm cái gì cho trẻ em. Và chính vì vậy chúng tôi có cái chương trình giúp đỡ những trẻ em tàn tật thưa chị. Rồi, cảm ơn chị nhiều lắm. Cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn chị nhiều lắm. Rồi. Tôi chắc vậy thôi.
thôi, chứ còn những cái này thì Có cái nào của năm 54 không chị? năm 54 thì không Wow. có, nhưng mà cái này là tôi cũng đi theo nhà tôi lúc đó là Chị nhà nói tôi lại đi cũng- nha. Dạ. Dạ thưa, cái hình đó là cái hình mà chụp ở tiền đồn, khi mà tôi đi lên trên một cái tiền đồn. Cái tiền đồn đó gọi là cái tiền đồn Đắc Sang là sau này là bị mất, và cái tiền đồn đó là nhà tôi xây, cái trại Đắc Sang, cũng như cái trại Platoji là nhà tôi xây. Thì tôi đi theo nhà tôi, mà đây cái hình này là cái hình đầu tiên mà cái mùa thu đầu tiên ở Mỹ đó thưa chị. Chị nói lại đi. Dạ thưa, tấm hình đó là cái tấm hình mà mùa thu đầu tiên chúng tôi tới Hoa Kỳ, ở cái đó là cái quang cảnh ở cái khu vực Mã Cang So đó thưa chị. Dạ. Dạ. Cái mùa thu năm nay. Dạ. Wow, giữ được mấy cái ảnh quý quá hả chị hả? Dạ. Ok. Cảm ơn chị rất là Rồi, nhiều. cảm ơn chị rất là nhiều. Sau cái dịp để mà chia sẻ. Có nhiều chị ngại không dám nói, mà Diễm Hương nghĩ là cuộc đời của mỗi người đâu có phải là mình muốn mà được đâu. Dạ. Thành ra Thượng Đế xếp đặt hết à. Thành ra mình cứ khi mà mình nói ra thì đây là cái bàn tay của Thượng Đế chứ không phải tại mình đâu. Dạ. Thành ra lúc nào Diễm Hương cũng đề nghị là cứ nói hết từ trái tim của mình đó, thì biết đâu nó sẽ nguôi ngoai trong thời gian tới, nó sẽ nguôi ngoai, tại vì có nhiều chuyện mình chỉ nói với gia đình thôi. Dạ. Cũng cảm ơn chị cũng như là cảm ơn hội đã cho tôi cơ hội để chia sẻ. Tất cả những cái gì xảy ra trong cuộc đời của chị cũng sẽ được các em sinh viên nó nghe. Dạ. Sẽ thông qua bằng tiếng Anh cho chúng nó nghe. Dạ. Rồi chúng nó sẽ biết được cái khổ cực của cái thế hệ cha mẹ như thế nào. Dạ. Đi làm cleaner, đi làm đủ thứ hết trơn cho con. Dạ. Thành ra rất là quý. Các cháu có lẽ là con gái lớn khi mà cháu lên làm director của một cái nhà thương Warm Spring ở trên gần đây, Victoria. Nói nhiều có về quá khứ quên mất hiện tại. Thì lúc mà lên đến nơi đó thì người ta hỏi thì biết là cháu phải đi vượt biên như thế này. Người ta quên ngay là cái vấn đề mà cháu lên trên đài để mà giới thiệu về cái công việc của cháu, thì lại toàn là nói về cái chuyện cháu chuyến đi. Mà lúc đó cháu 7 tuổi, cháu cũng nhớ khá nhiều, và đến giờ này vẫn còn nhớ như cái cái đoạn đường đi lúc đó 7 tuổi mà đi vượt biên nguy hiểm mà đói khát như vậy đó thưa chị. Nhưng mà cứ đi cũng biết tiếng Anh một chút, thì cứ ra gặp mấy ông Mỹ thì là mấy ông Mỹ biết nói tiếng Anh, mấy ông cho đồ ăn, thế xong lại mang về cho mẹ, chứ mẹ thì nằm bẹp dí một chỗ là không dậy nổi chị. Vâng. Cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn chị rất là nhiều. Có cho chúng tôi có cái cơ hội để chia sẻ. Cảm ơn chị rất là nhiều, chị đã đến.